Như vậy là Đại hội Thể thao Châu Á được tổ chức tại Hàng Châu, Trung Quốc đã chính thức hạ màn. Trong không khí mát mẻ của những ngày cuối thu, người hâm mộ đã được chứng kiến màn tỷ thí long trời lở đất giữa hai nhân vật sừng sỏ nhất kỳ đàn Trung Hoa. Một bên là lục mạch thần kiếm Triệu Hâm Hâm, người đang xếp vị trí thứ 10 trên bảng phong thần, và bên kia là nhân vật số 2 của đất nước tỷ dân, thiếu hiệp tàn bạo Trịnh Duy Đồng. Chiến thắng này cũng là một sự kiện lịch sử khó quên của đội chủ nhà Trung Quốc, khi mà Trịnh Duy Đồng bước lên bục vinh quang, đem về cho đoàn thể thao nước nhà huy chương vàng thứ 200, tự phá vỡ kỷ lục về thành tích trước đây của chính mình. Tuy ván đấu không kéo dài như mọi người kỳ vọng, nhưng đó là một ván đấu vô cùng chất lượng và mang tính chuyên môn rất cao. Khán giả chỉ thấy một chiến thắng rất nhẹ nhàng, đơn giản, nhưng mấy ai hiểu được sức nặng ngàn cân trong từng nước cờ của đôi bên. Trịnh Duy Đồng đã tặng cho Triệu Hâm Hâm một món quà bất ngờ, đó là một đòn phi đao cổ xưa, một phương án rất ít người sử dụng, được giới chuyên môn đánh giá là nước yếu. Vậy đòn phi đao này có gì ghê gớm mà khiến lục mạch thần kiếm đến khi thua vẫn không hiểu vì sao mình thua? Chúng ta hãy cùng giải mã điều đó nha. Lần này quyền chủ động nằm trong tay Trịnh Duy Đồng, là người được ra tay trước. Hắn không dùng các trận pháp sở trường, phi tượng cuộc hay tiên nhân chỉ lộ như thông thường, mà lập tức đóng ngay trùng pháo, cho thấy chiến tâm đang ở mức cao nhất, sẵn sàng cống hiến một màn đối công rực lửa để thỏa lòng người hâm mộ. Bên đen là Triệu Hâm Hâm, người đang có phong độ cực cao vào thời điểm hiện tại, bình tĩnh, mã 8 tấn 7, sử dụng bình phong mã đại trận để ứng phó. Trịnh phi mã yểm trợ, Triệu xuất động chủ lực. Trịnh cũng xe một bình 2, Triệu phi tiếp mã còn lại. Như vậy là bình phong mã tròn đã chính thức hình thành. Triệu Hâm Hâm nhường quyền thúc binh cho đối thủ, cho thấy sự tự tin tuyệt đối vào bản thân, chứng tỏ tâm lý cũng đang ở trạng thái tốt nhất. Và đáp án của Trịnh Duy Đồng là binh 3 tấn 1, sử dụng trận pháp pháo đầu tam binh để đối địch. Loại bố cục này tuy không đối công mạnh mẽ, ác liệt như biến thể pháo đầu tấn thất binh, nhưng bù lại các đòn công kích rất thâm sâu và ảo diệu. Ưu thế chậm nhưng vô cùng vững chắc, từng bước lấn tới, đối thủ rất ít cơ hội trở mình. Triệu Hâm Hâm đương nhiên cũng thúc binh 3 tấn 1 đối lại. Tiếp đó, Trịnh ném mã biên, nước đi chuẩn sách giáo khoa. Triệu đối lại bằng binh 1 tấn 1, cũng là nước đi chính xác. Vẫn là những đối cuộc rất thông dụng. Tới đây, theo thống kê chính thức trong vài năm gần đây, thì sẽ có 5 phương án mạnh dành cho bên đỏ. Đầu tiên là pháo 8 bình 7, phương án ngũ thất pháo cực kỳ phổ biến, chiếm tận 4.000 ván cờ, cũng là phương án mạnh và được ưa thích nhất trong tất cả. Thứ hai là xe 9 tấn 1, chiếm 700 ván. Thứ ba là quá hà pháo, tức pháo 8 tấn 4, chiếm hơn 600 ván. Thứ tư là quá hà xa, tức xe 2 tấn 6, chiếm hơn 400 ván. Và cuối cùng là pháo 8 bình 6, phương án ngũ lục pháo, chiếm hơn 200 ván. Nhưng thật bất ngờ, Trịnh Duy Đồng lại không hề sử dụng những phương án vừa kể trên. Hắn chơi xe 2 tấn 4, một phương án cổ xưa rất hiếm người sử dụng. Từ trước đến giờ, chỉ có hơn 445 ván cờ dùng loại bố cục này. Nay họ Trịnh lại đem ra sử dụng trong một trận sinh tử chiến trọng đại như vậy, chắc chắn là đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng. Triệu Hâm Hâm quả nhiên rất kinh ngạc, lập tức rơi vào trầm tư. Một lúc lâu sau, hắn chơi tiếp tượng 7 tấn 5, củng cố phòng tuyến, tùy cơ ứng biến. Bấy giờ,
Trịnh mấy pháo 8 bình 7, dòm ngó lộ mã. Triệu bình tĩnh, mã 3 tấn 2, tránh né, tiện đường phong tỏa lộ xe. Trịnh liền hoành xe cánh trái. Triệu cúng xe 1 tấn 1. Trịnh xe 9 bình 6, chiếm cứ lộ sườn. Triệu cúng xe 1 bình 6, khống chế lộ sườn còn lại. Trịnh Duy Đồng sau khi bày binh bố trận chỉnh tề, bắt đầu động thủ, thọc xe tới tróc pháo, nhiễu loạn trận hình, nước đi khá thú vị. Hắn đang suy tính điều gì đấy? Giả như lúc này, đèn pháo 2 bình 1, tránh né, đỏ xe bình 8, tróc mã. Đen, mã đạp chốt, đánh pháo. Đỏ, pháo 7 bình 6, tránh né. Tuy trận hình vẫn cân bằng, nhưng tương lai pháo mã cánh phải của đen có nguy cơ bị cô lập. Đỏ sẽ có cơ hội khai thác rất mạnh vào điểm này. Triệu hâm hâm sau một hồi tính toán, không muốn rơi vào cục diện phức tạp, hắn chọn pháo 2 bình 3, nước cờ chính xác. Trịnh cẩn thận sĩ 6 tấn 5, củng cố phòng tuyến. Triệu cũng sĩ 6 tấn 5, đuổi xe khỏi vị trí nhạy cảm. Trịnh đã tiên liệu trước, liền lùi xe về 2 trượng, kiểm soát tuyến hạ của đối phương. Thủ đoạn tiếp theo có thể thúc binh 7 tấn 1, công kích vào đơn mã lẻ loi của đen. Nước cờ này khiến Triệu đắn đo rất nhiều. Trông qua thì bình thường, nhưng lại rất thâm sâu ảo diệu. Hắn cũng nghĩ ra vài phương án. Đầu tiên là đen xe 6 tấn 5, chuẩn bị bình vào đè mã. Nhưng không ổn, vì đỏ có nước pháo 5 bình 6. Đen xe 6 bình 7, đỏ tượng 7 tấn 5, phục thủ đoạn pháo 6 tấn 1, bắt sóng xe. Thứ hai là đen dụng mã, đạp chốt, đuổi pháo. Đỏ sẽ pháo 7 bình 8, chuẩn bị nước sâu trầm xuống đáy. Tiếp đó sẽ pháo 5 bình 6, công kích cực mạnh vào cánh phải trống trống. E rằng đen khó bề chống đỡ. Cuối cùng, Triệu đành chơi pháo 3 bình 4, ý tưởng ngăn chặn sự xâm nhập của chiến xa, âm mưu nước sâu, chơi xe 6 tấn 5, tạo áp lực lớn lên cánh mã của đối thủ. Nước đi trong thủ tàn công, rất có lực. Lần này đến lượt Trịnh Duy Đồng rơi vào tình thế khó xử. Hắn cũng không ngờ đối phương lại đánh rắn như vậy. Sau một lúc trầm tư, hắn nảy ra diệu kế, chơi tiếp pháo 7 thoái 1, nước cờ kỳ lạ thú vị. Nhưng nếu phân tích kỹ thì đây là nước đi rất cao thâm, thể hiện tầm nhìn xa trông rộng của Trịnh Thiếu Hiệp. Vậy nước cờ này cao thâm ở chỗ nào? Đầu tiên là tránh được thủ đoạn mã 2 tấn 1, đạp chốt, tróc pháo của bên đen. Thứ hai, nếu đen vẫn xe 6 tấn 5 gây áp lực, đỏ sẽ pháo 5 bình 8, sau đó bổ tượng yểm trợ mã. Thứ ba là bất cứ lúc nào cũng có thể pháo 5 bình 7, tạo mũi khoan sắc bén vào tuyến đáy của đối thủ. Và thứ tư là ngăn chặn luôn âm mưu tấn xe kẹp cửu, hòng quấy rối trận hình của bên đen. Đối thủ đột ngột tung kỳ chiêu khiến Triệu Hầm Hầm trong lòng thầm kinh hãi, mồ hôi túa ra ướt cả lưng áo. Hắn bợp trán suy nghĩ rất lâu, cuối cùng đành chơi mã 2 thoái 3, chốc nã xe. Đối phó rất chính xác, bởi trận hình của bên đỏ giờ như vách sắt tường đồng, chẳng có điểm gì để khai thác. Nếu cứ đâm đầu vào thì thật là thiếu khôn ngoan. Trịnh không hề nào núng, chơi tiếp xe 6 tấn 1, chuẩn bị trấn áp mã đen. Triệu không chậm trễ, lập tức pháo 2 tấn 1, ứng phó rất linh hoạt. Giờ nếu đỏ vội bình xe tróc mã thì cũng vô dụng. Đen đơn giản cho mã 3 thoái 2, sau đó lại mã 2 tấn 1 đuổi xe. Đỏ thất tiền khá nhiều. Và Trịnh ra đòn rất chính xác, binh 7 tấn 1, khai thác vào cánh mã mỏng manh của đen. Tiếp đó Triệu thúc ngay binh 7 tấn 1,
đang dùng pháo tróc nã xe. Lúc này, đỏ không thể xe thoái hai được, đen sẽ phi mã truy sát. Đỏ xe bình 4 tránh, đen tiếp tục mã 3 tấn 4 tróc nã xe. Đỏ sẽ rơi vào thế hạ phong ngay. Trịnh cũng đã tiên liệu từ trước, chơi tiếp xe 6 thoái 3 rất nhịp nhàng, chính xác. Triệu binh 7 tấn 1 tiêu diệt. Trịnh xe bình 3 chém lại chốt. Tình thế lúc này đã đến hồi khẩn trương. Tuy quân lực đôi bên vẫn cân bằng, nhưng các cánh quân bên Trịnh Duy Đồng có phần thông thoáng hơn. Pháo lộ 7 vẫn đang dòm ngó cánh phải. Nước sâu có thể pháo 5 bình 7, tạo thế công cực mạnh vào tuyến đấy. Bên Triệu Hâm Hâm tuy chưa tổn hại gì, nhưng nguy cơ tiềm ẩn rất lớn, không thể khinh suất được. Lựa chọn tiếp theo của Triệu sẽ là bước ngoặt quan trọng, ảnh hưởng rất lớn đến thành bại của trận này. Hắn phải chơi thế nào đây? Tất nhiên là đen không thể tấn xe lên hạ rồi. Đỏ vẫn sẽ binh 7 tấn 1 sang sông. Đen bình xe tiêu diệt chốt. Đỏ có đòn hiểm là mã 9 tấn 7 đánh xe. Đen phải xe bình 2 tránh né. Đỏ vọt pháo nổ mã. Đen thiệt quân kém thế, chắc chắn thua. Khi ván đấu kết thúc, giới chuyên môn sau khi thẩm lại có đề xuất nước đi mạnh nhất cho bên đen phải là mã 3 tấn 1. Nếu như đỏ chơi xe 3 tấn 2, chuẩn bị nước sâu xe 6 tấn 3 tróc mã. Đen đơn giản chỉ cần pháo 8 thoái 2. Tiếp theo bình 7 tróc đôi xe mã. Đỏ sẽ rơi vào thế khó ngay. Hoặc như đỏ tiếp tục pháo 5 bình 7, đen có chiêu pháo 4 bình 3. Cục diện vẫn khá phức tạp, cờ chưa biết sẽ về tay ai. Tuy nhiên, Triệu Hâm Hâm lại có tính toán khác. Trong tình huống nhạy cảm này, hắn đột khởi hùng tâm, bất ngờ chơi pháo 8 thoái 2. Ý tưởng rất rõ ràng là nước sâu sẽ pháo 8 bình 7, tróc đôi xe mã của đối phương. Có lẽ ánh mắt đang thèm thuồng nhìn về tuyến đáy yếu ớt của họ Trịnh. Đây cũng là nước cờ hợp lẽ tự nhiên. Cam đoan rằng 10 người thì sẽ có 7 đến 8 người chọn lối đi này. Nhưng có câu sai một ly đi một dặm. Nếu tại hạ nói đây là một sai lầm chí mạng, thì các kỳ hữu có tin không? Hãy cùng xem nha. Trịnh Duy Đồng hiểu rõ dụng tâm của đối thủ, nhưng hắn vẫn điềm nhiên như không. Binh 7 tấn 1 sang sông truy sát mã, mở màn chém giết. Triệu theo kế hoạch cho pháo 8 bình 7 tróc nã xe. Trịnh rất bình tĩnh kéo xe sang lộ 8, động tác dứt khoát. Tình thế bây giờ vô cùng khẩn trương. Đôi bên đã đến hồi kiếm bạc cung dương, không thể dừng lại, càng không thể lùi bước. Giờ đến lượt Triệu Hâm Hâm đi cờ. Phương án nào sẽ là tối ưu đây? Đầu tiên, nước cờ ai cũng có thể thấy là đen vọt pháo tới nổ mã. Cứ tưởng đỏ cũng tiến pháo nổ lại mã, cân bằng quân lực. Nhưng không, đỏ có thủ đoạn độc ác hơn là binh 7 tấn 1 tróc mã. Tiếp tục đẩy đen vào 3 lựa chọn. Thứ nhất là đen tiếp tục quật pháo sang mã. Đỏ binh 7 tấn 1 chém mã, bắt chết luôn pháo lộ 4. Pháo kia nằm trong họng tượng. Đen có đâm chiếu thì đỏ kéo xe về bắt sống. Đen toàn quân chết sạch, chắc chắn thua. Thứ hai, đen mã 3 tấn 1 trốn tránh. Đỏ xe 8 tấn 2 kẹp chết mã, phục nước sâu, binh 7 tấn 1 bắt chết thêm cả pháo. Đen mà chạy pháo, đỏ sẽ pháo 5 bình 7, đen chết càng lẹ. Đen chơi xe 8 tấn 5 nhằm bình sang cứu giá. Đỏ pháo 5 bình 7 dọa sát. Đen buộc tượng 3 tấn 1. Đỏ xe chém mã tróc tượng. Nếu đen tượng 1 tấn 3 thì đỏ binh 7 tấn 1
bắt chết pháo. Đen phải tượng 5 tấn 3. Đỏ binh 7 bình 8 truy sát cả đôi tượng. Đen hoàn toàn vỡ trận. Và thứ ba, đen mã 3 thoái 1 tránh né. Đỏ xe 8 tấn 4 kẹp chết mã, ám phục nước sâu, cho pháo 5 bình 7 dọa sát. Đen xe 6 tấn 4. Đỏ vẫn pháo 5 bình 7 dọa sát. Đen buộc phải tượng 5 tấn 3 hóa giải. Đỏ tung diệu thủ binh 7 bình 6 dọa sát. Đen phải tượng 3 tấn 5. Đỏ binh 6 tấn 1 chém pháo. Đen sĩ 5 tấn 4 diệt chốt. Đỏ tấn xe chém sĩ. Đen trận hình tàn nát, chiến mã nằm trong họng xe, khó lòng mà chống đỡ. Như vậy là phương án vọt pháo nổ mã không thể dùng được. Mà giờ đen có mã 3 thoái 1 tránh trước. Đỏ vẫn binh 7 tấn 1, cũng trở lại các biến vừa phân tích ở trên. Triệu Hầm Hầm lúc này mới nhận ra tình thế vô cùng nghiêm trọng. Đột nhiên hắn rùng mình, lạnh toát sống lưng. Sau cùng Triệu đành chơi mã 3 tấn 1 tróc nã chốt, tập trung tinh thần ứng phó. Trịnh chờ sẵn đã lâu, lập tức xe 8 tấn 2 kẹp chết mã. Triệu ra tay trước, pháo vọt tới nổ mã. Trịnh bình xe chém lại mã. Sau khi đổi quân, áp lực bên đen tạm thời giảm bớt, nhưng nguy cơ vẫn còn đó. Quân chốt đỏ bây giờ trở thành mối hiểm họa rất lớn. Mục tiêu cấp thiết là Triệu phải làm sao đưa binh lực sang tiếp viện, càng nhanh càng tốt. Nghĩ vậy nên Triệu chơi xe 6 tấn 4, tương lai có thể mã 7 tấn 6, rồi mã 6 tấn 4 đánh xe. Hoặc như đỏ có pháo 5 bình 8, thì đen vẫn kịp bình xe theo truy cản, nước cờ khá hay. Trịnh Duy Đồng vẫn tiếp tục binh 7 tấn 1, chẳng hề quan tâm gì đến đối thủ. Áp lực tử vong từ quân chốt đỏ khiến Triệu như nghẹt thở, trong lòng kinh hãi tột độ. Hắn đề thăng công lực lên cao nhất, dâng xe lên 4 trượng, đưa thêm chủ lực sang trợ chiến. Thấy thời cơ đã chín mùi, Trịnh bắt đầu động thủ, chơi pháo 5 bình 7 dọa sát, khí thế cực kỳ hung hãn. Triệu lâm nguy bất loạn, lập tức tướng 5 bình 6 thoát thân. Trịnh xuất thủ cực nhanh, pháo 7 bình 4 diệu tướng. Triệu lại tướng 6 bình 5, nước đi bắt buộc rồi. Trịnh ra đòn dồn dập hơn, binh 7 tấn 1 đánh pháo. Triệu pháo tấn 2 cho xe yểm trợ, thế tất phải đi. Trịnh chơi tiếp, binh 7 tấn 1 áp sát. Nước cờ rất nguy hiểm. Án tử hình như treo lơ lửng trên đầu. Triệu Hầm Hầm sắc mặt trắng nhợt, hai tay khoanh trước ngực, chìm vào suy tư rất lâu. Đây chính là tình huống then chốt thứ hai của trận đấu. Lựa chọn tiếp theo của hắn sẽ quyết định kết quả của trường ác chiến này. Các cao thủ có đề xuất 2 phương án, chúng ta cùng xem xét. Đầu tiên là đen pháo 4 bình 5, dọa dùng xe chém pháo. Đỏ phải tượng 7 tấn 5. Đen lại pháo 5 bình 6 mời đổi. Hồng triệt tiêu bớt quân lực, tương lai có thể xuất tướng tránh bão. Nhưng đỏ có nước ác là xe 6 tấn 5 chặn eo tượng dọa sát. Đen chỉ có 2 lựa chọn. Thứ nhất là đen xuất tướng tránh né. Đỏ tung diệu thủ, xe 6 thoái 4 bắt sống xe. Giờ đen xe 8 tấn 1 cũng vô ích. Đỏ có nước pháo 7 tấn 3 rất lợi hại. Đen chắc chắn mất xe. Hoặc như đen xe 6 tấn 1 tránh né. Đỏ pháo 7 tấn 2 chốc nã. Đen vẫn phải mất xe. Thứ hai
là đen vén tượng biên giải sát. Đỏ xe 9 tấn 1 chém tượng. Đen vọt tới nổ pháo tróc mã. Đỏ nhẹ nhàng binh 7 tấn 1. Đen vật pháo sang nổ mã. Đỏ xe 9 bình 5 chém tượng. Dọa xe chém sĩ sát cục. Đen buộc phải xuất tướng. Đỏ bình xe chém mã. Đen xe 8 bình 2. Đỏ đâm xe chiếu tướng. Đen thượng tướng. Đỏ pháo 7 tấn 7 dọa chiếu rút ăn xe. Đen xe 6 thoái 1 liên kết sông xe. Đỏ xe 6 thoái 4 chiếu tướng. Đen sĩ 5 tấn 4. Đỏ xe 3 thoái 1 chiếu tướng. Đen thoái tướng. Đỏ xe 6 bình 2 dọa sát. Đen bình xe mời đổi. Đỏ binh 7 bình 6 chém sĩ. Nước sâu pháo 7 tấn 1 tạo sát rất đẹp mắt. Đen vô phương chống đỡ. Như vậy là phương án pháo 4 bình 5 là không ổn rồi. Còn phương án thứ hai, đen pháo 4 bình 7 tróc tượng dọa sát thì sao? Đó tất nhiên phải tượng 7 tấn 5 rồi. Đen pháo nổ tượng chiếu tướng. Đỏ thoái tượng chém pháo. Đen pháo vật sang nổ mã. Tiếp theo có thể bình xe sang chốc đôi. Đỏ pháo 4 bình 7 dọa sát. Đen phải xuất tướng. Đỏ binh 7 bình 6 áp sát. Đen xe 8 bình 2 tổ chức phản công. Đỏ nhẹ nhàng xe 6 thoái 3 phòng thủ. Và với thế công như sấm sét thế này, không cần nói cũng hiểu, đen chắc chắn thua. Tuy nhiên, Triệu Hâm Hâm sau một hồi trầm ngâm rất lâu, bất ngờ đánh ra một chiêu kỳ lạ, pháo 7 thoái 1 chốc nã xe. Trịnh Duy Động hơi giật mình, trong lòng tỏ ra nghi hoặc, chưa hiểu dụng tâm của đối thủ là gì. Cuối cùng đành chơi binh 5 tấn 1 đánh lại pháo. Triệu lập tức cho pháo 7 thoái 1 dọa nổ chốt chiếu tướng, đẩy đối thủ vào thế khó. Nhưng khéo quá lại hóa vụng. Trịnh đối phó rất đơn giản, binh 5 tấn 1 tróc pháo. Triệu xe bình 5 diệt chốt, nước đi bắt buộc rồi. Tiếp đó Trịnh tượng 7 tấn 5 vừa phòng thủ vừa tróc nã pháo, nước cờ nhất cử lưỡng tiện. Triệu phải pháo 7 bình 8 tránh né, ý tưởng sẽ rút về truy sát quân binh rất nguy hiểm kia. Trịnh nhẹ nhàng binh 7 bình 6 chặn eo tượng áp sát cửu cung. Triệu trong cơn nguy khốn vẫn hết sức bình sinh kéo pháo về chốc nã chốt. Nhưng mọi chuyện đã quá muộn màng. Trịnh Duy Động động sát cơ, sát khí tỏa ra dày đặc, quất trôi cho mã bay vèo tới lộ 7, vừa tróc pháo vừa uy hiếp tượng dọa sát, khí thế như dời non lấp bể. Triệu Hâm Hâm giật bắn cả người, lông tóc dựng ngược cả lên. Giờ hắn phải làm sao đây? Giả như lúc này đen tượng 3 tấn 1 tránh né. Đỏ binh 6 tấn 1 chém sĩ chiếu tướng. Đen thoái sĩ tiêu diệt. Đỏ mã 7 tấn 6 đạp chết pháo. Đen tượng 1 thoái 3 phòng thủ. Đỏ xe 9 bình 6 âm mưu phế xe vào sĩ tạo tuyệt sát. Đen lùi pháo tử thủ. Đỏ xe 6 tấn 2 chặn eo tượng. Và chắc chắn đèn không thể chống đỡ nổi. Hoặc như đen sĩ 5 tấn 4 giải sát thì sao? Đỏ sẽ nổ tượng chiếu tướng. Đen buộc gác sĩ. Đỏ tung chiều ác, xe 9 tấn 3 dọa thoái pháo sát cục. Đen lộn pháo về diệt chốt,
Đỏ pháo thoái 2, chiếu tướng. Nếu đen lùi pháo, đỏ sẽ nổ tượng, chiếu tướng, bắt chết xe. Nên đen phải về sĩ. Đỏ tấn xe, chém sĩ, chốc nã pháo. Và đen có chống đỡ thế nào cũng khó tránh khỏi bại cục. Đứng trước bờ vực tử vong, Triệu Hầm Hầm tập trung toàn bộ công lực cho pháo 4 bình 3 cản lại, còn nước còn tát. Trịnh Duy Đồng làm sao cho đối thủ chạy thoát được, lập tức mã 7 tấn 6, vừa tróc tượng vừa dọa sát, kiếm chiêu quá sắc bén. Vậy giờ đen sĩ 5 tấn 4 giải sát được không? Câu trả lời là không. Vì đỏ có nước hiểm là xe 9 tấn 3 tróc tượng tạo sát. Đen pháo 3 thoái 3. Đỏ mã 6 tấn 5 đạp tượng, chuẩn bị xe 6 tấn 4 tiêu diệt sĩ. Đen chắc chắn thua. Cho nên Triệu phải tượng 3 tấn 1 kiên cường chống đỡ. Tiếp đó Trịnh ra tay như chớp giật, dụng mã đạp nát tượng. Triệu kéo xe về truy sát mã, hành động giãy giụa cuối cùng. Trịnh càng đánh càng hay, tiếp tục dụng xe chém tượng bảo kê mã. Và đánh tới đây, Triệu Hầm Hầm mới bừng tỉnh cơn mê, toàn thân đầu nhức rã rời. Một chút chiến ý cuối cùng cũng bị dập tắt, đành chấp nhận buông cờ dừng đánh. Bởi vì thế công của đối thủ quá mạnh rồi, làm sao mà chống đỡ đây? Giả như đánh tiếp, diễn biến có thể sẽ như sau. Đen pháo 8 tấn 1 nhằm bắt sống mã. Đỏ nhẹ nhàng binh 6 tấn 1 chém sĩ, chiếu tướng. Đen thoái sĩ tiêu diệt. Đỏ tấn xe chém sĩ, chiếu tướng. Đen phải thượng tướng. Đỏ xe 9 tấn 1 chiếu tướng. Đen tiếp tục thượng tướng. Và đỏ tung đòn kết liễu, xe 6 thoái 1, sát chiêu chính thức hình thành. Đen đành bỏ tay chịu chết. Khép lại trận thư hùng tuyệt đỉnh của hai vị kỳ vương hàng đầu Trung Quốc. Một trận chung kết đầy mưa tanh gió máu, thảm liệt đến kinh hoàng. Triệu Hầm Hầm cuối cùng vẫn không thể vượt qua ngọn núi sừng sững mang tên Trịnh Duy Đồng. Đành rằng là hắn hay đấy, phong độ hắn cao đấy, công lực hắn cũng thâm hậu đấy. Nhưng so với đệ nhị cao thủ như Trịnh Duy Đồng, tài nghệ chỉ dưới một người nhưng trên hàng tỷ người, thì hắn vẫn chưa thể so bì được. Thế gian này e rằng chỉ có Vương Thiên Nhất mới là đối thủ xứng tầm của họ Trịnh mà thôi. Phần bình luận đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý kỳ hữu đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.